Hôm nay tôi đi câu cá hồng, mồi là tép sống, được 4 em rồi, em này là em thứ 5. Giờ mới quay lại được. Tôi ngờ nó không ăn nên nó không quay. Dây rất nhỏ nên sợ bị đứt. Thật là tuyệt vời. Để tôi bắt con cá lên mọi người nha.